Một cái điều là do nó có sự hiện tượng tách pha phân lớp trong thùng xăng, cho nên nếu mà được á, thì trước khi nổ máy mình phải lắc cái bình xăng cho nó trộn đều trở lại, chứ còn không là cái phần mà cồn ethanol với hơi nước nó bám vào, nó sẽ nằm dưới đấy và nó hút lên đầu tiên. Trời ơi, cứu tôi trời ơi, chết tôi trời ơi. Chết tôi là trời ơi, cứu tôi với, trời ơi cứu tôi với. Bây giờ cất cái mặt ở đâu đây ơi. Trời đất ơi trời ơi.